Xin kính chào quý vị. Mở đầu năm 2024, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam tiếp tục đạt tăng trưởng với mức tăng 58% so với cùng kỳ năm 2023, đạt hơn 79 triệu đô. Mặc dù so với tháng 1 năm 2023 trùng với dịp Tết Nguyên đán, nhưng nếu so với từ năm 2018 trở lại đây thì doanh số tháng 1 năm 2024 vẫn cao hơn mức trung bình hàng năm khoảng 46%. Đó thực sự là một tín hiệu tích cực. Top 10 thị trường xuất khẩu cá ngừ chính của Việt Nam trong tháng 1 năm 2024 đã thay đổi, gồm các thị trường Mỹ, Israel, Nga, Canada, Nhật Bản, Italy, Đức, Hà Lan, Thái Lan và Ba Lan. So với cùng kỳ năm 2023 thì trừ Thái Lan ra, xuất khẩu các thị trường còn lại đều tăng cao. Tại khối thị trường EU, việc mở lại hạn ngạch ưu đãi thuế quan theo thỏa thuận trong Hiệp định Thương mại Tự do giữa EU và Việt Nam đang tạo đà đẩy mạnh các đơn hàng xuất khẩu sang thị trường này trong tháng đầu năm 2024. Xuất khẩu sang hầu hết các thị trường EU đều tăng mạnh, trong đó Italy vẫn tiếp tục dẫn đầu về giá trị nhập khẩu trong tháng 1 năm 2024 với mức tăng gần gấp 5 lần so với cùng kỳ. Cùng với Italy thì xuất khẩu sang Ba Lan và Thụy Điển cũng tăng phi mã. Còn tại khối thị trường Trung Đông, mặc dù tiếp tục bị tác động bởi chiến tranh, nhưng xuất khẩu sang một số thị trường tại khu vực này đang tăng mạnh. Hiện những lo ngại về cuộc chiến gia tăng đang làm tăng nhu cầu tiêu thụ các sản phẩm thực phẩm có khả năng tích trữ như cá ngừ đóng hộp, cá ngừ đóng túi tại các thị trường này và thúc đẩy nhập khẩu. Nhìn vào toàn cảnh thị trường và ngành cá ngừ năm 2024, các doanh nghiệp cho biết đang và sẽ phải đối mặt với nhiều thách thức và khó khăn, làm chậm khả năng phục hồi sản xuất và xuất khẩu. Cụ thể là căng thẳng trên Biển Đỏ đang gây ra không ít khó khăn trong quá trình vận tải hàng hóa xuất khẩu nói chung và hàng thủy sản nói riêng. Khi cước vận tải biển có xu hướng tăng cao, giá sản phẩm cuối cùng đến tay người tiêu dùng cũng sẽ tăng cao và điều này ảnh hưởng rất lớn đến nhu cầu tiêu thụ. Theo thông tin từ các doanh nghiệp thì trong tháng 1 năm 2024, tổng chi cước phí đã phải trả cho một container hàng vận chuyển từ bờ Tây đã tăng 70%, hàng đông lạnh xuất khẩu đi châu Âu đã tăng gấp 4 lần. Căng thẳng ở Biển Đỏ cũng khiến cho thời gian vận chuyển từ châu Á đến châu Âu kéo dài. Đăng ký thuê tàu khó khăn khiến cho việc tồn kho kéo dài, dòng vốn quay vòng chậm, lãi ngân hàng phát sinh nhiều. Tất cả những điều này sẽ khiến cho doanh nghiệp xuất khẩu gặp khó khăn. Bên cạnh đó, các rào cản về thẻ vàng IUU khi xuất khẩu sang thị trường EU vẫn chưa được tháo gỡ, nên doanh nghiệp khi xuất khẩu sang khối thị trường này vẫn gặp nhiều khó khăn. Dự kiến là xuất khẩu sang các thị trường của Việt Nam sẽ tiếp tục phục hồi, tuy nhiên tốc độ tăng sẽ chậm lại. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.